Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, có lẽ nhiều người đã thưởng thức hương vị cua hoàng đế tức King Crab, nhưng rất ít người biết nguồn gốc thực sự của nó và có những loại cua hoàng đế nào, cách chế biến thế nào, cách chọn mua thế nào để được con cua ngon, vừa túi tiền lại vừa đủ và không lãng phí. Trong video hôm nay, tôi xin giới thiệu đầy đủ với các bạn. Các bạn thân mến, nói đến cua King Crab thì mọi người nghĩ ngay đến cua Alaska. Điều này cũng đúng vì cua King Crab Alaska được nhập khẩu về Việt Nam lần đầu tiên. Nhưng có ít người biết là cua King Crab có xuất xứ từ Nga. Và lúc đầu chỉ duy nhất ở Nga có cua King Crab. Vùng Alaska của Mỹ hiện nay trước kia cũng là vùng đất của Nga, sau đó được Sa Hoàng Nga bán vùng đất này cho Mỹ cách đây hơn 300 năm. Trên thị trường Việt Nam hiện nay, các cơ sở còn quảng cáo cua King Crab Hàn Quốc và King Crab Na Uy. Vậy thực hư thế nào? Thưa các bạn, biển Hàn Quốc không có cua King Crab mà họ mua trực tiếp của ngư dân Nga từ ngoài biển rồi mang vào đất liền, phân loại và xuất khẩu. Na Uy trước kia cũng không có cua King Crab, hiện nay có được là do sự di cư của cua hoàng đế Nga từ vùng biển Murmansk. Na Uy chỉ mới phát hiện cua King Crab bắt đầu từ năm 1978. Cua ở vùng biển này có chất lượng kém nên giá rất rẻ. Nguồn nhập khẩu cua Na Uy về Việt Nam nhiều nhất là từ tháng 9 đến tháng 2 dương lịch nên giá cua ở Việt Nam lúc này giá rất rẻ. Vậy tại sao cua ở Nga nhiều như vậy mà không tự xuất khẩu? Đây là do vấn nạn tham nhũng và cơ chế chính sách của Nga gây nên. Các tài phiệt của Nga cai quản lĩnh vực này, thao túng việc đánh bắt và xuất khẩu. Cụ thể, do cơ chế các công ty đánh bắt muốn đi bắt cua ngoài biển hàng năm phải mua hạn ngạch khai thác là bao nhiêu tấn. Nếu khai thác quá hạn ngạch sẽ bị áp thuế cao hoặc không cho ra hạn ngạch. Vậy nên các công ty vẫn phải mua hạn ngạch, nhưng khi cho tàu ra khơi, họ đánh bắt một thuyền thật đầy rồi bán luôn cho các tàu của các công ty của Trung Quốc, Hàn Quốc đang chờ sẵn ở ngoài phao số 0. Các tàu ngoại quốc này lại do các ông trùm tài phiệt của Nga bảo kê mới được phép mua. Sau khi bán mẻ đầu tiên, họ có thể đi đánh bắt tiếp rồi bán tiếp theo nhu cầu bên mua và cuối cùng đánh bắt một ít mang vào bờ cho các cơ quan chức năng kiểm tra và bán trong nước. Vậy nên cua hoàng đế chủ yếu có trên lãnh thổ Nga, nhưng Nga hầu như không xuất khẩu đi nước nào cả. Các ông lớn trong ngành hải sản Việt Nam thòm thèm muốn nhập khẩu trực tiếp cua hoàng đế từ Nga nhưng đều nhận được cái lắc đầu từ phía Nga. Các bạn thân mến, cua hoàng đế King Crab sinh sống ở vùng biển băng giá, vùng biển sóng dữ với những dòng hải lưu mạnh và băng đá. Người ta chỉ bắt được nhiều vào những ngày sóng to gió lớn, nên nghề bắt cua hoàng đế được coi là một trong những nghề nguy hiểm nhất trên thế giới. Cua ở vùng biển Sakhalin và Alaska là một trong những vùng sinh thái hiếm hoi còn giữ được độ trong lành, vì thế thịt cua Alaska vô cùng tinh khiết, thơm ngon hơn hẳn so với cua ở các vùng khác. Những ngư dân sinh sống tại vùng biển này không quản sóng to, gió lớn trong vụ đánh bắt cua hoàng đế khổng lồ. Đây là loại cua hiếm có, bởi để đánh bắt nó, những người thợ săn phải ra khơi vào những ngày bão biển. Sau khi kéo lồng đầy cua lên, mọi người sẽ đặt chúng lên boong tàu với sự hỗ trợ của những chiếc cần cẩu. Sau đó họ phân loại chúng, những con cua đực có kích thước từ 1,5 kg trở lên mới được phép thu hoạch vì luật bảo tồn và di sản sinh vật biển. Tất cả các con cua cái đều phải cho trở về biển. Vì vậy, bạn không bao giờ nhìn thấy con cua King Crab cái trên thị trường. Đây là điều mà hầu như rất ít người biết đến. Mọi người thường nhầm giữa con cua có yếm nhỏ gọn với những con cua có yếm mọng nước để phân biệt con cua đực và con cua cái. Về những con cua có yếm to là con cua gì thì tôi sẽ nói rõ trong phần chọn mua cua. Điều đặc biệt là loại cua này có kích thước và trọng lượng lớn hơn rất nhiều so với cua ở biển thông thường. Cua hoàng đế King Crab và tôm hùm là hai món đắt nhất trong các loại hải sản. Giá của chúng được tính theo kg và lên xuống theo mùa. Cua càng to, đẹp, giá càng cao. Cua nhỏ, xấu như gãy càng, dập mai, sứt sẹo vân vân, giá càng rẻ. Ở Việt Nam còn rao bán cua ngộp. Vậy cua ngộp là loại cua như thế nào? Hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn. Cua ngộp thực chất là cua ở các cơ sở bán hải sản. Họ nuôi trong bể để chờ bán, nhưng không may cua bị chết. Họ kiêng dùng từ chết vì sợ không có ai mua, nên phải dùng từ ngộp để bán cho dễ. Tuy nhiên, nếu cua vừa mới chết thì ăn chất lượng vẫn như cua sống, trong khi đó giá rẻ chỉ bằng một nửa. Ví dụ như cua sống có giá 2 triệu đồng 1 kg, thì cua ngộp họ chỉ bán với giá 800.000 đồng đến 1 triệu đồng 1 kg. Còn nếu như cua chết sau 4 tiếng thì chất lượng sẽ giảm dần, vì hải sản là loại có hàm lượng chất đạm cao nên sẽ nhanh chóng phân hủy theo thời gian. Vậy nên khi các bạn mua cua ngộp thì cần chú ý thận trọng. Cách tính lượng cua như thế nào để cho vừa đủ ăn? Tuyệt vời nhất là khi thưởng thức cua hoàng đế cùng với các món hải sản khác để ăn vừa đủ no và không nên để thừa quá nhiều, ảnh hưởng đến chi phí và lãng phí. Nhưng làm sao để tính được lượng cua cho vừa đủ, trong khi đó lại có người ăn ít, có người ăn nhiều? Bạn cũng không nên làm chỉ một món duy nhất mà bạn nên kèm theo các món hải sản khác như tôm, hàu, sò vân vân.
Nếu gia đình bạn có 2 người lớn và 2 trẻ em thì bạn chỉ nên mua một con cua hoàng đế khoảng 3 kg kèm theo một ít hàu, một ít sò, một ít tôm là vừa đủ. Khi đi ăn ở nhà hàng cũng vậy, bạn cứ căn theo cách tính như vậy để gọi món sao cho thích hợp vừa với túi tiền của mình. Cua hoàng đế King Crab có những loại nào? Loại thứ nhất, cua King Crab sống. Hiện nay trên thị trường Việt Nam có 2 loại King Crab, đó là King Crab đỏ và King Crab xanh. Vậy cách phân biệt nó thế nào? Cua King Crab đỏ khi còn sống có màu nâu hoặc màu nâu sậm. Loại cua này có chất lượng tốt nhất, thịt chắc, có vị ngọt và thơm. Cua hoàng đế xanh khi còn sống có màu hơi biếc xanh, gần giống như màu nước biển. Loại cua này thường có chất lượng kém, thịt óp và có vị nhạt, giá rẻ hơn loại cua đỏ, khoảng từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng 1 kg. Chân cua King Crab đông lạnh. Chân cua đông lạnh là loại được xử lý, loại bỏ hết phần mai cua, yếm cua và gạch, vân vân, chỉ giữ lại phần chân gắn liền với thân. Chân cua đông lạnh có 3 loại. Loại thứ nhất, loại được sản xuất ngay tại trên tàu hoặc tại nhà máy. Loại này có chất lượng ổn định nhất vì đã qua sàng lọc và cua được chế biến là những con cua vẫn đang còn sống. Sau khi phân loại theo size và chế biến, nó được đóng thùng và cấp đông. Loại thứ hai là loại sản xuất ngay tại các cơ sở bán cua. Loại này có chất lượng không ổn định vì tại các cơ sở bán cua chỉ có những con cua chết hẳn rồi và không kịp bán, họ mới chế biến và cho vào cấp đông. Loại thứ ba là loại nguyên cả con cua cấp đông. Các bạn chú ý, loại cua này không phải là cua nhập khẩu trực tiếp mà là cua chết, cua ngộp. Tại các cơ sở bán hải sản, họ cũng không bán kịp nên cho vào cấp đông. Loại này có chất lượng thường không ổn định. Còn một loại nữa là càng cua đông lạnh nhưng đã qua luộc chín và chưa luộc chín. Loại cua luộc chín rồi cấp đông có màu đỏ, còn cua chưa luộc cấp đông có màu xanh. Một số người hay gọi là càng xanh. Nhiều người thích mua càng xanh hơn, cũng có lý do bởi càng chưa luộc chín có vị ngọt gần giống như với cua sống. Nhưng cũng may rủi vì nếu là loại được chế biến ngay trên tàu hoặc tại nhà máy hoặc cua vừa mới chết thì chất lượng rất ổn, còn nếu như cua đã chết lâu thì chất lượng không tốt. Tâm lý của các cơ sở bán hải sản cũng thích làm theo cách này, tức là chỉ việc cắt chân ra rồi cho vào cấp đông, vừa không mất thời gian luộc, lại không bị hao cân nặng sau khi luộc. Khi bán lại đỡ lỗ hơn. Vì như chúng ta biết, sau khi cắt càng ra thì tiết cho con cua sẽ chảy ra hết. Cua sẽ bị hao lần thứ nhất, khi luộc lên thịt co lại và ra nước thì lại bị hao lần thứ hai. Cho nên nếu các bạn mua một bộ càng đã luộc rồi gồm 4 cái chân nặng khoảng 1,5 kg thì bộ càng đó đã được xử lý từ con cua nặng ít nhất từ 6 đến 7 kg. Cách tính size của loại càng cua, người ta tính theo cân nặng của một bộ càng gồm nửa con cua bao gồm 4 cái chân, nên có các size lần lượt là M, L1, L2, L3, L4, L5. Trong đó L5 là loại to nhất có cân nặng trên 1,5 kg. Các bạn lưu ý khi mua chân cua đông lạnh, nếu các bạn mua của các cơ sở có uy tín thì chất lượng được bảo hành hơn. Còn nếu các bạn không biết thì mua loại này có thể là hên xui. Loại tiếp theo là thịt cua hoàng đế. Loại này thường có giá rất cao nhưng các bạn có thể nhìn thấy trực tiếp và sờ thấy trực tiếp. Loại này có thể cho vào tủ đá và để dùng dần, nhất là các gia đình có cháu nhỏ dùng để nấu cháo cho bé ăn dần, hoặc cũng có thể nấu súp đãi khách, thậm chí có thể làm lẩu thì tuyệt vời. Loại này sau khi chế biến cũng được luộc chín rồi cấp đông. Loại này cũng có 3 loại là loại lấy từ lóng to nhất của chân cua, loại này thường đắt nhất vì là ngon nhất. Loại thứ hai là loại lấy từ lóng thứ hai của chân cua và loại cuối cùng là loại lấy từ các phần còn lại của con cua. Tùy theo mục đích sử dụng mà các bạn có thể chọn mua cho hợp lý. Cách tính size của thịt cua như sau. Size người ta tính theo chiều dài của lóng thịt đo được bao nhiêu cm, nên có các size lần lượt là 6, 6 đến 8, 8 đến 10, 10 đến 12 và 12 cộng. Thịt cua hoàng đế hun khói. Mấy năm nay ở Việt Nam cứ đến dịp Tết là nhiều người lại rao bán thịt cua hoàng đế hun khói với giá rất rẻ, có khi chỉ mấy trăm ngàn đồng 1 kg. Trong khi đó, giá 1 kg hoàng đế tươi sống là 1,5 triệu đồng. Vậy thực hư thế nào? Đây có thể là người bán lừa đảo hoặc chính bản thân người bán cũng không biết. Thực tế đây là mực hun khói có tẩm gia vị nên khi ăn có vị giống như cua hoàng đế, nên mới có giá rẻ như vậy. Vì các bạn cứ làm phép tính, một con cua hoàng đế sống khoảng 5 kg thì may ra mới chế biến được thành 1 kg thịt cua hoàng đế khô hun khói. Như vậy nó sẽ có giá là 5 kg nhân với 1,5 triệu bằng 7,5 triệu đồng, chứ không thể có giá mấy trăm nghìn đồng như họ đã rao bán. Nhiều người không biết nên cứ Tết đến là háo hức đi mua mực hun khói về giữa ngày Tết mang ra đãi khách, làm cho cả chủ lẫn khách năm đó đen như mực. Đây là câu nói vui thôi, nhưng các bạn nên biết để lựa chọn cho đúng và sử dụng cho đúng mục đích. Các bạn thân mến, bây giờ là phần quan trọng nhất mà chúng ta nên biết, đó là cách chọn mua được một con cua hoàng đế ngon như thế nào, để vừa đỡ mất tiền và khi ăn đỡ bực mình. Về nhìn tổng quan con cua hoàng đế, trước hết phải là con cua còn nguyên vẹn, không bị mất chân, không bị dập mai, yếm con cua nhỏ gọn nằm nép vào thân con cua.
Các bạn chú ý cái yếm con cua nào to đùng lên, mọng nước thì không nên mua, vì thường đây là những con cua yếu, nó uống quá nhiều nước nên trong yếm chỉ toàn nước. Nếu các bạn không biết cứ nghĩ đây là con cua cái, bên trong đầy trứng hoặc đầy gạch, nhưng không phải như vậy. Mua con cua này không khác gì các bạn mua nước biển giá cao mà lại phải bỏ đi. Tiếp theo, màu sắc con cua phải còn tươi rói. Và các bạn chú ý phần móng chân. Thường các cơ sở bán cua khi vận chuyển không chuẩn rất dễ làm cua xô xát và gãy móng. Mặc dù không làm cua chết ngay, nhưng nuôi trồng một thời gian cua sẽ bị yếu đi, ít ăn, dẫn đến cua bị gầy và ít thịt. Tiếp theo, cầm con cua king crab trên tay. Khi xách con cua king crab lên tay, bạn có cảm giác chắc tay, cảm giác nặng tay, tỷ lệ cân nặng của con cua ngang với size của con cua. Kiểm tra phần đít con cua hoàng đế xem đít có khít không, nghĩa là các bạn xem yếm con cua có gọn lên hay không, hay là cái yếm nó rả xuống. Các bạn nên chọn con cua có cái yếm nhỏ gọn nép sát vào thân con cua. Tiếp theo, kiểm tra các khớp con cua king crab có bị lỏng lẻo hay không. Con cua đang sống khỏe thì các khớp cứng và chắc, nếu con cua yếu thì các khớp lỏng lẻo. Tiếp theo, các bạn kiểm tra lớp da lụa ở các khớp chân con cua king crab. Nếu lớp da có màu đỏ hồng hoặc hồng đậm thì biết là chân cua đầy thịt. Riêng cái này các bạn phải tiếp xúc nhiều thì mới phân biệt được, thường thì chỉ chân chuyên nghiệp mới phân biệt được theo cách này. Cuối cùng, các bạn bóp nhẹ chân con cua king crab, bởi vì lớp vỏ con cua king crab rất mềm và mỏng, không cứng. Nếu các bạn bóp nhẹ mà cảm giác chắc tay thì biết ngay là con cua có đầy thịt. Nhiều bạn cho rằng người bán cua có thể bơm nước vào để tăng trọng lượng bán cho nhiều tiền, nhưng không phải thế. Chẳng có ông chủ cơ sở bán hải sản nào dám bơm nước vào con cua để ăn gian cả. Bởi vì cua hoàng đế rất yếu, chỉ cần nhiễm độc là có thể chết ngay, hoặc khi gặp nhiệt độ cao là có thể sốc nhiệt và gây chết, nên nếu bơm nước vào sẽ làm cua chết ngay. Vậy tại sao các bạn mua con cua nhưng khi làm thịt có con nhiều nước, có con ít nước? Thì sự thật là nếu con cua ngon, trong ống chân đầy thịt thì con cua đấy rất ít nước. Còn đối với những con cua ít thịt hay còn gọi là cua óp thì khi làm thịt nước sẽ chảy ra rất nhiều. Nên nhiều người cứ nghĩ là người bán bơm nước, thực tế không phải là như vậy. Cua hoàng đế thường được chế biến những món gì? Cua hoàng đế hấp bia. Với nguyên liệu là con cua hoàng đế, vài nhánh sả, gừng, một lon bia. Chúng ta bỏ cua vào nồi, đổ hết lon bia và sả, gừng đập dập vào. Bắc lên bếp đun tầm 40 đến 45 phút là sẽ có một món cua hấp cực kỳ thơm ngon mà lại dễ làm. Có thể linh hoạt thay bia bằng coca, nước dừa cũng rất ngon và đậm đà. Món này nên chấm với muối ớt chanh hoặc sốt ớt xanh kiểu Thái đều rất ngon. Súp cua hoàng đế. Nguyên liệu chính là 2 càng cua, một mình con cua hoàng đế. Nguyên liệu đi kèm gồm trứng gà, tỏi, sả băm, nấm rơm. Càng cua luộc lên, sau đó xé sợi nhỏ. Mở mai cua, lấy phần gạch và thịt cua ra, phi thơm hành tỏi, sau đó cho thịt cua vào đảo đều cho thơm. Nước dùng gà nấu sôi, sau đó đổ thịt cua đã xào vào, nêm nếm vừa ăn, sau đó lần lượt đổ nấm rơm, thịt gà xé sợi, nước cốt dừa, bột năng và trứng gà vào khuấy đều. Tắt bếp, múc ra tô, kèm theo một ít rau mùi và tiêu đen xay nhuyễn. Ta sẽ có một món súp cua hoàng đế thơm ngon tuyệt vời. Món chân cua hoàng đế đút lò. Nguyên liệu chính là chân cua, chanh, tỏi, muối tiêu. Cho chân cua vào khay nướng, sau đó rắc thêm muối và tỏi lên trên. Bật lò nóng ở 170 độ C và trong khoảng 20 phút, rồi cho khay nướng vào. Đợi khoảng 10 phút là chúng ta có ngay thành phẩm vừa thơm vừa ngon. Khi ăn vắt thêm một chút chanh lên trên để tăng thêm gia vị. Cua hoàng đế nguyên con nướng trên than hồng. Đây là món không thể thiếu trong thực đơn nếu các bạn đi picnic. Chỉ cần một lò than, một cái vỉ nướng là có ngay món cua hoàng đế nướng thơm ngon mà không cần phải mất quá nhiều công sức. Cua hoàng đế làm lẩu. Cua hoàng đế cắt khúc. Nước lẩu thì các bạn làm nồi nước lẩu giống như các loại hải sản khác, nhưng chú ý loại rau nhúng kèm với lẩu cua hoàng đế, ngon nhất là rau muống. Và khi các bạn đã làm lẩu cua hoàng đế thì nên thêm các loại hải sản khác như tôm, hàu, sò điệp vân vân, chứ không nên kèm theo thịt bò. Các bạn thân mến, trên đây tôi đã giới thiệu với các bạn về cua hoàng đế, một món ngon, thịnh soạn và sang trọng trong các bữa tiệc. Các bạn chú ý cách lựa chọn để mua được con cua ưng ý, mang đến cảm giác vui vẻ, sảng khoái trong bữa tiệc của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ kênh chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.